Đây là tiếng nói Việt Nam. Đây là tiếng nói Việt Nam, phát thanh từ Hà Nội, thủ đô nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Quân đội ta chung với Đảng, hiếu với dân, sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì chủ nghĩa xã hội. Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng. Good evening, this is Comrade Balkan, bringing you the latest developments on the political landscape. As surprising as we all know, the dictator President Grace officially announced his resignation amid growing tensions and controversies surrounding their administration and worldwide. It is to be effective immediately, and the TFA, also known as the AFP, is undergoing reform. This sudden resignation marks a significant shift in the nation's leadership during a time of heightened tension and scrutiny. At the heart of these current debates lies the reputation of the Armed Force of the Philippines, an institution that has long been regarded as a pillar of national security. Recent allegations have challenged the AFP's standing, raising concerns about transparency, accountability, and the role of the military in politics. Critics argue that these issues have contributed greatly to the administration's instability, while supporters maintain that the AFP remains a steadfast defender of the people. As the nation processes these developments, the coming days will be crucial in determining the next steps for our government and the military's role in safeguarding democracy and peace. We'll continue to bring you updates as the story unfolds.
Hôm nay đánh dấu một bước ngoặt trong lịch sử hiện đại của đất nước chúng ta. Việc tổng thống của chế độ đương nhiệm tuyên bố từ chức không phải là điều bất ngờ, mà là kết quả tất yếu của sự ngạo mạn, tham nhũng và sự phản bội niềm tin của nhân dân một cách không ngừng nghỉ. Đây không phải là thời khắc để ăn mừng, mà là thời khắc của sự sáng suốt. Trong suốt một thời gian dài, quân đội Philippines từng được xem là lực lượng bảo vệ quốc gia, nay đã rơi vào vũng lầy ô nhục. Thế giới đã tận mắt chứng kiến sự lạm quyền, sự bịt miệng tiếng nói và việc đàn áp chính những người dân mà họ từng tuyên thệ bảo vệ. Uy tín của họ giờ đây không còn là danh dự, mà là sự hổ thẹn. Nhưng trong khi họ sụp đổ, thì chúng ta vẫn đứng vững. Dưới ngọn cờ ngoại giao và ý chí của nhân dân, Bộ Ngoại giao long trọng tái khẳng định cam kết kiên định của mình đối với hòa bình, chủ quyền và phẩm giá dân tộc. Chúng tôi trình diện trước thế giới một mặt trận đoàn kết, không phải được xây dựng bằng danh xưng mà bằng lý tưởng. Semper Spectral, cố vấn cấp cao của Bộ trưởng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Gihua, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, SROV4, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, Suyuka, trợ lý Bộ trưởng Ngoại giao, và tôi, MZM, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao. Chúng tôi không chỉ đứng lên vì Việt Nam, mà còn cùng sát cánh với tất cả những dân tộc khát khao công lý, hòa bình và quyền tự quyết. Chúng tôi kêu gọi tất cả các đối tác ngoại giao, cán bộ công chức và ngay cả những người lính lương thiện trong quân đội. Bây giờ là lúc để chọn đứng về phía nhân dân. Bây giờ là lúc để đứng về phía hòa bình. Hãy để thế giới ghi nhớ ngày hôm nay, không phải như một cuộc khủng hoảng, mà như khoảnh khắc nhân dân giành lại tiếng nói của chính mình vì hòa bình, danh dự và nhân dân. Đây là SROV4. Baby, come home. I need you to hold me, 'cause it's getting cold and it's getting stormy. These nights I'm alone, but my one and only picks up the phone and tells me she's never coming home. Renee's in the bath, a little unstable, 'cause you broke her bed. She was an angel, she lets out a gasp, 'cause they're on the table, a call from her past, but she knows she's never go. Xin chào Hà Nội. We want to congratulate the people for witnessing the downfall of a so-called savior, a foreign defamer who led the armed forces of the Philippines, a dictator who claimed he could save their nation. His grip on power has shattered, yet we remain aware that some still cling desperately to his fading shadow. For years, these officials and their puppets have danced to the tune of corruption and oppression, betraying the people they claim to serve. The faces change, the labels shift, but the poison remains the same. For years, people have been betrayed, deceived by broken promises, chained by corruption and silenced by oppression. And we can see through their tricks. Do not think that you can fool us. The people can see clearly and are no longer blind. I'll give you a history lesson. Years ago, they fell because of a dictator's cruelty, arrogance, and greed. And we made them fall again. Not once, but twice.
True change does not come from swapping names or repainting old faces. True change comes when the people rise, united, strong, and demanding justice, equality, and freedom. Your people demand genuine transformation. They demand accountability for your actions. They demand a ruler that serves the people and not by itself. And we demand an end to your lies. It would have been more favorable for him to remain silent rather than talking nonsense, because he had simply nothing to say. The Vietnamese people will never bow to foreign aggressors. No power in this world, no empire, no puppet, no tyrant shall bully, oppress, or enslave us. And for those who dare step foot on our sacred soil with hostile intent will be met by the unshakable will of the masses, with their heads crushed beneath the hammer of our revolution and the sickle that binds us together. We are the masters of our own destiny, and we shall defend our rights, our liberty, and our pursuit of happiness to the very last drop of blood. Sin igualdad de derechos para las mujeres. No hay socialismo, solo una transición a sus ideales. As Ho Chi Minh said, nothing is more precious than independence and freedom, and Vietnam stands as one. The Vietnamese people are united. The rivers may run shallow, the mountains may erode, but the truth will never fade. 历史在善，我们在一边。Theo các em, khi một đất nước đứng dậy sau đau khổ, ta cần xây dựng lại điều gì đầu tiên? Thưa cô, em nghĩ là bệnh viện ạ. Dạ, em biết, là nhà ở. Các em trả lời gần đúng rồi. Quả đúng là những thứ ấy đều là những điều tất yếu và cần thiết. Nhưng vẫn có một thứ quan trọng hơn tất cả, đó là tri thức. Chúng ta không chỉ đang vực lại đất nước, chúng ta còn đang nuôi dưỡng một thế hệ mới, thế hệ tiên phong bảo vệ cho đất nước này. Vì một tương lai không một kẻ độc tài, không một kẻ thù nào hay thách thức nào có thể khuất phục được chúng ta khi dân tộc chìm vào bóng tối hỗn loạn. Dạ thưa cô, chúng em không phải là những đứa trẻ của sợ hãi, chúng em là những người con của cách mạng, là những người sinh ra để cải thiện, sinh ra để vươn lên. Họ phá hủy thì chúng em sẽ kiến tạo, họ cướp bóc thì chúng em sẽ khôi phục. Đất nước này thuộc về những người xây dựng nó bằng chính đôi bàn tay của mình. Cuộc cách mạng của chúng em không chỉ chống lại những tham nhũng mà còn chống lại sự tuyệt vọng. Chúng em không chờ đợi tương lai, chúng em chính là tương lai và chúng em đang ở đây. Chúng em đã tin tưởng, chúng em đã xây dựng một Việt Nam mới mẻ.